Đây, nấm chiên tỏi, scallop viên mai. Giờ ăn với cơm gậy. Đơn giản, tiêu, ăn với tiêu, rồi muối tiêu, chanh. Rồi vậy thôi, đơn giản vậy thôi. Mấy cục 1 2 3 4 5 6 7 8. Rồi vậy thôi đó, ăn với cơm. Rồi ra cũng sẽ uống một miếng rượu. Thường thì đồ hải sản là nó phải uống với cô nhắc. Đúng ra là uống với rượu vang trắng. Nhưng mà thôi, em muốn uống rượu hồi chiều mua hay là muốn uống với cái cô nhắc này? Thôi thầy đổ đó thôi, uống cái cô nhắc này đi, lâu quá mình không có uống cái cô nhắc này. Rồi thầy cho thầy đổ cô nhắc đi ha. Rồi vậy đi. Kiếm ly kiếm cộ coi. Đây đi. Rồi mời thầy lại hưởng. Dùng giò mà kẹp. Cho đời. Chân cũng được đá vô không đại ca? Hả? Ông muốn uống lạnh hả? Úp. Uống sao cũng được. Uống lạnh thì nó lợt lắm. Quy luật rồi á. Đụng vô cái gì là vớt cái đó. Đụng vô cái gì là vớt cái đó. Ây da. Nó ăn thử coi ngon không nha. Chỗ tài. Chỗ tài nấu nướng. Em muốn ketchup không? Vậy được rồi. Ngon. Ngon ha. Ngồi bên này để cho gần. Thôi được rồi. Ngồi đâu, vậy thôi. Đừng dời nữa được rậu. Lại gần. Xích lại cho gần. Gần làm cái gì không có chuyện. Cũng phải chờ có bổ xong rồi mới có chuyện chứ. Được không? Rồi, mời bà con nè, bà con mặn miếng nha. Yeah. Rồi, bye. Nè, đó ăn thử cái coi. Mời bà con. Yeah. Ngon. Đúng rồi, này mình ăn với mì hay là với bánh mì? Em muốn ăn bánh mì không? Ngon ha. Có gì ăn á. Hóp miếng rượu đi, giờ mình phải hóp miếng rượu vô. Yeah, vô một cái coi. Vô cái coi, yeah. Cụng ly nè, cụng cụng keng. Ăn nhậu vô ha, tới bến Ninh Kiều luôn nha. Nước miếng chảy luôn, hóp miếng rồi, hóp miếng. Ngon quá quý vị. Ngon quá. Trời ơi. Gắp miếng này coi. Chấm với cái mà gì? Muối tiêu chanh nè, đó. Ăn vô miếng nha. Có thấy cái gì đâu. Rồi bỏ vô miệng ăn đi, ăn miếng rồi, vô miếng rồi. Bỏ nguyên một miếng vô trong miệng luôn. Nó như là cua ha, nó như thịt càng cua. Như thịt càng cua. Y chang như càng cua luôn. Ngon quá quý vị ơi. Đó mới nấm nè.
Cái nấm hồi sớm nấm trắng trắng á, Chết cha rớt. giờ nó vàng rồi, quy luật rồi. Nó vàng rồi. Ăn đâu rớt đó. Ngon quá. Dạ thôi, bye bye đi ăn. Đang ăn lao gì dưới vậy? Em thích lao. Đang thích lao hả? Còn chưa chịu chua nữa hả? Nè, đang có bầu đó quý vị, thành nữ ra là thích ăn chua. Chuyến này chữa trâu nha. Vô bệnh viện cho mấy con tá này. Chuyến này chữa trâu á. Rồi thôi, vậy đi ha, ăn cơm nè.